Lesson 29. Review 5. To fully grasp the properties and the preparation of oxygen, the composition of the air, the definition and the classification of oxides, the oxidation, the combination and the decomposition reactions. 1. Key knowledge. 1. Oxygen gas, a non-metal element, has a powerful oxidative property. It's very reactive, especially at high temperature, and reacts easily with many non-metals and compounds. 2. Oxygen gas is essential for the respiration of humans and animals and for the combustion of fuels in our life and production. 3. The material commonly used to repair oxygen in the laboratory is the oxygen-rich compounds, which are decomposed easily at high temperature. 4. The reaction of oxygen with other substances is the oxidation. 5. An oxide is a compound of two elements, one of which is oxygen. Oxides include two main types, acidic oxides and basic oxides. 6. The air is a mixture of many substances, and the composition by volume of the air is 78% of nitrogen gas, 21% of oxygen gas, 1% of other gases, CO2, water vapor, noble gases. 7. The combination reaction is a chemical reaction in which only one new substance forms from two or more initial substances. 8. The decomposition reaction is a chemical reaction in which one substance generates two or more new substances. 2. Exercises. 1. Write the chemical equations expressing the combustion of these elements with oxygen, carbon, phosphorus, hydrogen, aluminum, given that the products are substances with the following chemical formulae: CO2, B2O5, H2O, Al2O3 respectively. Give the name of the products. 2. What methods should be used to extinguish the fire? Why? 3. Do the following oxides belong to acidic or basic oxides? Why? Na2O, MgO, CO2, Fe2O3, SO2, B2O5. Give the name of these oxides. 4. Circle the letter for the correct statements. An oxide is a compound of oxygen with A metallic element, B another non-metallic element, C other chemical elements, D another chemical element, E metallic elements. 5. Write F false in the box for the false statement. A. Oxides are divided into two main types, acidic and basic oxides. B. All oxides are acidic oxides. C. All oxides are basic oxides. D. An acidic oxide is usually an oxide of a non-metal and corresponding to an acid. E. All acidic oxides are oxides of non-metals. G. A basic oxide is an oxide of a metal and corresponding to a base. 6. Do the following reactions belong to the combination or the decomposition reaction? Why? A. 2KMnO4 heat to form K2MnO4 plus MnO2 plus O2. B. CaO plus CO2 arrow CaCO3. C. 2HCO heat to form 2
Hg plus O2. D. CuOH2 times heat to form CuO plus H2O. 7. Which of the following chemical reactions is an oxidation reaction? A. 2H2 plus O2 heat to form 2H2O. B. 2Cu plus O2 arrow 2CuO. C. H2O plus CaO arrow CaOH2 times. D. 3H2O plus P2O5 arrow 2H3PO4. 8. For glasses experiments 100 milliliter bottles of oxygen should be repaired. A. Calculate the mass of potassium permanganate needed, assuming that oxygen gas is collected at SDP at the loss of 10%. B. If potassium chloride with a small amount of MnO2 is used, what is the amount of needed potassium chloride? Write a chemical equation and show clearly the reaction condition. Bài 29, bài luyện tập 5. Nắm vững những tính chất và điều chế khí oxy, thành phần của không khí, định nghĩa và phân loại oxit, sự oxy hóa, phản ứng hóa hợp, phản ứng phân hủy. 1. Lam mã, kiến thức cần nhớ. 1. Khí oxy là một đơn chất phi kim có tính oxy hóa mạnh, rất hoạt động, đặc biệt ở nhiệt độ cao, dễ tham gia phản ứng hóa học với nhiều phi kim, nhiều kim loại và hợp chất. 2. Oxy là chất khí cần cho sự hô hấp của người và động vật, dùng để đốt nhiên liệu trong đời sống và sản xuất. 3. Nguyên liệu thường được dùng để điều chế khí oxy trong phòng thí nghiệm là các hợp chất giàu oxy và dễ bị phân hủy ở nhiệt độ cao. 4. Sự tác dụng của oxy với chất khác là sự oxy hóa. 5. Oxit là hợp chất của hai nguyên tố, trong đó có một nguyên tố là oxy. Oxit gồm hai loại chính, oxit axit và oxit bazơ. 6. Không khí là hỗn hợp nhiều chất khí, thành phần theo thể tích của không khí là 78% khí nitơ, 21% khí oxy, 1% các khí khác, CO2, hơi nước, khí hiếm. 7. Phản ứng hóa hợp là phản ứng hóa học, trong đó chỉ có một chất mới được tạo thành từ hai hay nhiều chất ban đầu. 8. Phản ứng phân hủy là phản ứng hóa học, trong đó một chất sinh ra hai hay nhiều chất mới. 25 mã, bài tập. 1. Viết phương trình hóa học biểu diễn sự cháy trong oxy của các đơn chất carbon, phosphor, hydro, nhôm. Biết rằng sản phẩm là những hợp chất lần lượt có công thức hóa học CO2, P2O5, H2O, Al2O3. Hãy gọi tên các chất sản phẩm. 2. Những biện pháp phải thực hiện để dập tắt sự cháy là gì? Tại sao nếu thực hiện được các biện pháp ấy thì sẽ dập tắt được sự cháy? 3. Các oxit sau đây thuộc loại oxit axit hay oxit bazơ? Vì sao? Na2O, MgO, CO2, Fe2O3, SO2, P2O5. Gọi tên các oxit đó. 4. Khoanh tròn ở đầu những câu phát biểu đúng. Oxit là hợp chất của oxy với A. Một nguyên tố kim loại, B. Một nguyên tố phi kim khác, C. Các nguyên tố hóa học khác, D. Một nguyên tố hóa học khác, E. Các nguyên tố kim loại. 5. Điền chữ S sai vào ô trống đối với câu phát biểu sai. A. Oxit được chia ra hai loại chính là oxit axit và oxit bazơ. B. Tất cả các oxit đều là oxit axit. C. Tất cả các oxit đều là oxit bazơ. D. Oxit axit thường là oxit của phi kim và tương ứng với một axit. E. Oxit axit đều là oxit của phi kim. G. Oxit bazơ là oxit của kim loại và tương ứng với một bazơ. 6. Hãy cho biết những phản ứng sau đây thuộc loại phản ứng hóa hợp hay phản ứng phân hủy. Vì sao? A.
2K-MnO4 nhiệt độ cho ra K2MnO4 cộng MnO2 cộng O2. B. CaO cộng CO2 mũi tên CaCO3. C. 2HGO nhiệt độ cho ra 2Hg cộng O2. D. CuOH 2 lần nhiệt độ cho ra CuO cộng H2O. 7. Hãy chỉ ra những phản ứng hóa học có xảy ra sự oxy hóa trong các phản ứng cho dưới đây. A. 2H2 cộng O2 nhiệt độ cho ra 2H2O. B. 2Cu cộng O2 mũi tên 2CuO. C. H2O cộng CaO mũi tên CaOH 2 lần. D. 3H2O cộng P2O5 mũi tên 2H3PO4. 8. Để chuẩn bị cho buổi thí nghiệm thực hành của lớp, cần thu 20 lọ khí oxy, mỗi lọ có dung tích 100ml. A. Tính khối lượng kali permanganate phải dùng, giả sử khí oxy thu được ở điều kiện tiêu chuẩn và hao hụt 10%. B. Nếu dùng kali chloride có thêm một lượng nhỏ MnO2 thì lượng kali chloride cần dùng là bao nhiêu? Viết phương trình hóa học và chỉ rõ điều kiện phản ứng.